phải gì hết vậy? Ô xong rồi đó. Mới nhá thôi mà. Có cái bóng đèn nó sáng. Đèn nó nhìn hết thèm. Nhìn kia. Gì con sợ hả? Coi đây con đi. Con đi con đi. Chứ con hả? Con xuống hết rồi. Sợ gì đâu, coi đi. Người là hưu. Bay lên mới được. Đây tới nè. Đôi kia nhà bắn. Nhà bắn. Ướt đi, không ướt đi. Đây quá trời không nhìn, này quá trời không nhìn nhìn nó sau lưng vậy. Này ngồi xuống đi, ngồi xuống đi. Bị lần lần nữa.
Đúng. Nó lên kìa. Để bà. Té nổ đừng lùng kìa thôi. Đừng có bám. Coi kìa. Ủa ăn được đâu. Ở đây ngồi mẹ nè. Ngồi đó chia té. Nó đi coi bắn pháo bông ngoài vậy hả?